Hello anh em, chào mừng anh em đã quay trở lại với cái channel của mình. Hôm nay mình sẽ làm một cái video clip giải thích cặn kẽ các bước chơi từ đầu game, từ giai đoạn early game, để cho anh em dễ làm quen và dễ tham gia cái trò chơi Warpath này hơn. Ok. Rồi thì mình cũng đã có rất nhiều các cái video clip để hướng dẫn anh em cách chọn đơn vị và chọn xe rồi phát triển, cũng như là các bài viết liên quan đến công nghệ, liên quan đến xây dựng. Nhưng có lẽ là mình sẽ tập hợp vào trong cái video clip này là trong giai đoạn đầu game, mình gọi là early game, thì anh em sẽ làm gì. Thì bố cục của video mình sẽ chia làm 3 phần. Một, thứ nhất là mình sẽ hướng dẫn anh em cách chọn đơn vị bắt đầu, khởi đầu. Và cái thứ hai là xây dựng cái gì ở giai đoạn khởi đầu và nghiên cứu cái gì ở giai đoạn khởi đầu. Đây là 3 cái mục vô cùng quan trọng đối với những anh em newbie. Okay. Rồi trước tiên thì liên quan đến đơn vị anh em chơi gì ở đầu game. Cái câu hỏi này là được rất nhiều anh em quan tâm. Thì trước tiên là chúng ta cần phải làm quen với cái trò chơi trước đã. Bởi vì mình nhận được rất nhiều các câu hỏi của anh em ở trên diễn đàn, cũng như là inbox qua fanpage, hoặc là inbox vào cái messenger trực tiếp của mình, hoặc là trên server Discord của mình về việc chơi con gì, chơi cái gì đầu tiên. Thì anh em hình dung là chúng ta đang có 3 cái phe. Game này nó chỉ có 3 phe thôi, là Sư đoàn Tiên Phong là 1 này, Liên minh Tự do là 2 và Đảng Trật tự là 3. Anh em hay gọi là phe xanh, phe xám và phe đỏ. Đấy, thì mỗi phe này chúng ta hình dung là mỗi phe nó chỉ có 8 đơn vị thôi. Đấy, Liên minh Tự do nó cũng chỉ có 8 đơn vị như thế này, Sư đoàn Tiên Phong cũng chỉ 8 đơn vị, và Đảng Trật tự nó cũng chỉ 8 đơn vị. Và mỗi đơn vị này nó sẽ có các cái chủng loại khác nhau. Ví dụ bộ binh hình mũ cối, xe tăng hạng trung là M, đấy, H là xe tăng hạng nặng, dẹt tăng, rồi là dàn phóng, rồi là lựu pháo. Thì nó chỉ có như này thôi. Còn bản thân anh em bị ngợp là bởi vì khi chúng ta xăm một cái đơn vị ra, chúng ta triệu hồi một đơn vị ra, thì nó có rất nhiều loại, là từ 4 sao đến 4 sao đến 4.1 rồi 4.2 rồi là 5 sao. Đấy, và mỗi đơn vị này nó có một cái tên khác nhau, thành ra là anh em sẽ bị ngợp. Nhưng anh em tập làm quen với mình là bộ binh của từng phe thì nó chỉ có một loại thôi. Đấy, nhưng mà nó có sao khác nhau, thành ra tên của nó khác nhau. Cái này anh em không cần phải quan tâm nhiều lắm. Đấy, còn cách xưng hô về đơn vị, về cấp sao hoặc là về chỉ số thì nhiều người hay nói là 4 sao chính là đây này. Anh em nhìn số sao đây là 4 sao. Còn 4 sao và một vạch có nghĩa rằng là 4.1, đó, 5 sao. Đấy, 5 sao, 5 sao một vạch thì chúng ta hay gọi là 5.1. Và sao vàng thì là 6 sao. Đấy, và sao vàng một vạch thì là 6.1 sao. Ok, thì đây là cách để chúng ta làm quen. Quay trở lại với cái việc là lựa chọn đội hình, thì ở giai đoạn đầu game có lẽ rằng là để dễ dàng chơi nhất thì đây là một cái đội hình rất phổ biến mà anh em có thể lựa chọn. Đầu tiên là chúng ta sẽ lựa chọn ra mỗi đơn vị của một phe để chúng ta chơi. Ví dụ như phe Liên minh Tự do giai đoạn đầu tiên anh em có thể chọn lựu pháo. Đây này, cái con lựu pháo nhé, là để bắt đầu. Sư đoàn Tiên Phong anh em sẽ chọn cái con là xe tăng hạng siêu nặng. Xe tăng hạng siêu nặng là để bắt đầu. Ngoài ra với những anh em đen đủi, chúng ta không thể xăm được ra cái con xe tăng hạng siêu nặng, thì chúng ta có thể chơi xe tăng hạng nặng của Sư đoàn Tiên Phong. Cái Đảng Trật tự thì chúng ta sẽ chơi bộ binh nhé, chơi bộ binh của Đảng Trật tự. Đây là 3 cái con ở giai đoạn đầu game mà anh em nên chơi và nên lựa chọn. Thì 3 con này, con thứ nhất là lựu pháo của phe xanh, mình nhắc lại, và phe xám này thì mình sẽ chơi xe tăng hạng siêu nặng, và còn phe đỏ thì mình sẽ chơi bộ binh. Phe đỏ mình sẽ chơi bộ binh. Khi mình đã lựa chọn được 3 cái con như vậy thì trong quá trình mà mình ghép xe, thì mình lấy 3 cái con này là chủ đạo để mình ghép lên. Ví dụ như là mình có xe tăng hạng siêu nặng và mình sẽ ghép lên cái con là 5.1, 5 sao và một vạch. Thì để yêu cầu 5 sao và một vạch, anh em có thể chọn vào phần thông tin, chúng ta sẽ nhìn thấy là nó sẽ cần phải có một con y xì như vậy để chúng ta ghép lên, đúng không? Lên 6 sao. Tương tự như vậy, lên 6 sao thì sẽ có yêu cầu 2 con 5 sao một vạch cùng phe, thì chúng ta sẽ lên được 6 sao. Đấy. Thế thì trong giai đoạn đầu anh em sẽ nâng cấp lên đến giai đoạn 6.1 sao như thế này. Đấy, anh em nâng cấp xe tăng hạng siêu nặng lên 6.1, nâng cấp lựu pháo của phe xanh lên 6.1 và bộ binh của phe đỏ lên 6.1. Đấy, sau đó anh em kiếm đồ cho nó nhé. Thì 3 cái con này là 3 cái con ở dành cho giai đoạn đầu game để chúng ta chơi. Đấy. Trong quá trình ghép xe thì anh em sẽ ghép như thế này. Đấy, chúng ta vào phần lắp ráp và chúng ta ghép xe. Ví dụ mình muốn chơi về lựu pháo chẳng hạn, thì anh em tập trung ghép các cái con liên quan đến lựu pháo nhé.
đầu tiên mình phải chọn lựu pháo làm main, sau đó là cộng với hai con 4.1 bất kỳ thì mình có thể chọn bộ binh và chọn xe tăng hạng nhẹ, hoặc là mình chọn về diệt tăng để ghép vào. Thì khi mình nhấn sử dụng thì nó sẽ thành một con lựu pháo 5 sao. Đấy, mục tiêu của mình là phải đưa được lựu pháo lên sao vàng, 1 sao vàng và 1 vạch anh em nhé, 1 sao vàng và 1 vạch. Đó, sau đó mình dừng lại. Tương tự như vậy ở các cái phe khác thì chúng ta cũng làm tương tự như thế đối với bộ binh, đối với xe tăng hạng siêu nặng hoặc là xe tăng hạng nặng nhá. Đấy, trong trường hợp mà anh em không có bộ binh của Nga thì anh em có thể chơi bộ binh của Đức. Đấy, hoặc là bộ binh của bất kỳ một cái phe nào khác. Nhớ đây là bộ binh của phe xám, anh em nhìn đây, chúng ta sẽ lựa chọn. Đấy. Ngoài ra thì trong quá trình mà anh em nâng cấp, anh em chơi mà chẳng may mà nó bị mà mình muốn đổi sang một đơn vị khác thì chúng ta có thể chọn vào cái tính năng khôi phục. Đấy, ví dụ như mình chót nâng cái pháo đỏ này lên level 40 hoặc là level 60, level 80 thì mình sẽ chỉ cần tiêu tốn 20 vàng để mình khôi phục nó, là đưa nó về level 1 và mình dùng cái điểm kinh nghiệm cũng như là đạn dược này sang một cái đơn vị khác và mình lại tiếp tục nâng cấp các đơn vị đấy lên. Thì cái quá trình này nó rất là linh hoạt, anh em không cần phải lo lắng về vấn đề đầu game là mình bị lưng sai hay là cái gì cả, mà quan trọng nhất là anh em phải ghép xe làm sao cho nó chuẩn nhé. Chúng ta sẽ cứ focus vào cái phần cẩm nang này. Đấy, ví dụ như mục tiêu của mình muốn là xe tăng hạng siêu nặng 6.1 sao thì mình sẽ phải cần cái gì, là cần 2 con 1 sao vàng. Đấy, tức là cần 2 con của cấp trước. Đấy, 2 con cấp trước thì lại cần cái gì. Đấy, mình cứ follow theo cái này thì ghép xe nó sẽ dễ. Đấy, mục tiêu của mình là chỉ 3 con này, còn lại thì anh em đừng có ghép lan man. Anh em ghép lan man là chúng ta phạm phải sai lầm rất lớn và sau này sẽ rất khó để có thể khắc phục được. Rồi, đấy là giai đoạn đầu game liên quan đến đơn vị là 3 cái con như vậy là anh em có thể chơi chiến dịch rất là thoải mái, đi đánh nhau cũng có một cái lượng hỏa lực và lượng sát thương rất lớn. Trong quá trình mà anh em đi đánh nhau thì anh em sẽ dồn vào một con thôi nhá. Rồi, thế cái quá trình mà nâng cấp ở giai đoạn đầu game thì anh em ưu tiên cho mình cái gì? Trong giai đoạn đầu game là những cái nhà mà liên quan đến nhà tài nguyên này thì anh em tuyệt đối không nên động vào. Chúng ta không nên động vào, chúng ta không nên nâng cấp những cái nhà này. Mặc dù là chúng ta có thể nhìn thấy là nó có vạch mũi tên màu xanh nhưng chúng ta không nâng, mà thay vào đó chúng ta tập trung nâng vào 6 cái nhà này cho mình. Một là bộ chỉ huy này, 2 là trung tâm nghiên cứu này, 3 là cái sự nhà máy trung tâm này, 4 là cái phòng liên lạc liên minh, 5 là cái phần trại lính dự bị và 6 là cái phần trại lính số 1. Anh em chỉ cần ưu tiên cho mình một trại lính lên level cao nhất có thể. Đấy, lên level cao nhất có thể là ok rồi, chúng ta đừng có đua các trại lính khác nhé. Giai đoạn đầu game, early game chúng ta không có nhiều tài nguyên thì chúng ta phải tập trung nâng vào 6 cái nhà này thôi. Đấy, nâng vào 6 cái nhà này thôi. Còn nếu như mà nó yêu cầu cái điểm xây dựng thì chúng ta sẽ ưu tiên thêm vào cái phần tường thành nhé. Anh em phải nâng cái tường thành này lên. Đấy, để cho cái nhà của chúng ta thêm trâu chó hơn. Được chưa? Đấy. Còn phần nghiên cứu thì anh em sẽ nghiên cứu thế nào? Mục tiêu cái nghiên cứu của chúng ta là làm thế nào đẩy nhanh cái phần nghiên cứu công nghiệp sớm nhất có thể. Chúng ta ở đầu game chúng ta phải ưu tiên về mảng công nghiệp. Nếu như chúng ta đầu tư vào mảng công nghiệp sớm thì càng về sau chúng ta sẽ càng có lợi. Tuy nhiên anh em ham hố đánh nhau từ sớm thì chúng ta cũng có thể cân nhắc sang cái phần tác chiến. Phần tác chiến này thì chúng ta ưu tiên về một nhánh thôi. Ví dụ ở đây chúng ta có 3 nhánh, nhánh đỏ, nhánh xám và nhánh xanh. Thì anh em thích chơi nhánh nào thì chúng ta sẽ tập trung nâng vào nhánh đó. Còn nếu như anh em vẫn chưa xác định được là mình chơi nhánh nào thì tốt nhất là chúng ta nâng vừa đủ để active giai đoạn, để active cái mốc tiếp theo. Ví dụ mình muốn nâng cái chiến thuật đột phá này lên thì nó sẽ yêu cầu cái gì? Đấy, thì nó sẽ yêu cầu trung tâm nghiên cứu cấp 17 và cái hệ thống chuẩn úy cấp 1. Thì mình chỉ nâng vừa đủ cái cấp 1 đấy thôi để mở khóa cái cây công nghệ tiếp theo. Đấy, rồi là cái hệ thống chỉ huy kiểm soát này chẳng hạn, thì mình muốn nâng cái hệ thống chỉ huy này thì nó yêu cầu là các cái cấp trước là 4. Đấy, thì mình nâng vừa đủ thôi chứ mình không cần phải nâng lên 5 làm gì cả. Đấy, và mình cứ nâng. Mục tiêu của mình là gì? Giai đoạn early game sẽ kết thúc khi chúng ta đạt được level 80. Đây này, khi chúng ta nâng cấp lên level 80 nhá. Đấy, anh em cố gắng là lên cái xe của chúng ta lên level 80 sớm nhất có thể. Anh em xem là mình thích vào xe nào, thích vào xe của đơn vị nào thì chúng ta sẽ tập trung root của cái nhánh đó lên level 80 sớm nhất để chúng ta có thể đi đánh nhau. Trong quá trình mà anh em đi đánh nhau thì anh em sẽ dồn vào một con thôi. Ví dụ như ở đây mình nâng cái trại lính lên level cao nhất, anh em nhìn thấy cái level cao nhất chẳng hạn là quân số như thế này, thì anh em sẽ triển khai cho cái đơn vị khỏe nhất của mình, level cao nhất, rồi là đồ đạc ngon nhất, thậm chí là sĩ quan ngon nhất, tất cả
cả những cái gì ngon nhất anh em sẽ triển khai vào cái đơn vị lính số 1 này. Ví dụ như trường hợp mình ở đây đang là triển khai bộ binh cấp 1 này là sai, anh em cần phải tìm ra cái con xe của mình, ví dụ như là mình đầu tư vào chơi xe tăng hạng nặng chẳng hạn, thì mình sẽ triển khai nó vào trong cái trại lính số 1, bởi vì trại lính số 1 là cái trại mà mình nâng cấp nhiều nhất. Đó, ưu tiên nâng cao nhất thì cái lượng lính này nó sẽ lên cao. Đó, thì mình sẽ chơi cái con này. Trong quá trình mình chơi ở giai đoạn đầu game thì đấm nhau vẫn chỉ là level 40, 60, thậm chí là có ông nào sớm thì sẽ lên level 80. Thì quan trọng nhất chúng ta chỉ cần dắt một con xe ra thôi. Chúng ta không nên dắt nhiều xe ra ngoài đánh nhau, bởi vì là nó sẽ bị giảm cái lượng lính dự bị. Mà một khi đã giảm cái lượng lính dự bị này thì anh em sẽ không thể mua được quân và chúng ta sẽ không thể đánh nhau được nữa. Mà cái lính dự bị này thì sẽ tự động nó hồi. Nhớ nó hồi đây, ví dụ như của mình đang là 52 giây, nó sẽ hồi được một con, hoặc 52 giây được một con, cho nên là chúng ta muốn được 2398 con thì chúng ta phải cần thời gian. Ok đấy, thế nên là giai đoạn đầu game thì chúng ta ưu tiên, mình nhắc lại, ưu tiên 6 cái nhà này cho mình, và cái cây công nghệ anh em ưu tiên vào cái nhánh mà anh em muốn thôi, hoặc là chỉ đủ để mở khóa các cái cấp tiếp theo. Còn xe thì anh em sẽ ưu tiên cho mình một là xe tăng hạng siêu nặng của phe sư đoàn tiên phong. Đấy, đây mình nhắc lại nhá, để không anh em lại nhầm. Thứ nhất là xe thì anh em sẽ chơi xe tăng hạng siêu nặng cái này. Còn nếu như không có thì anh em sẽ chơi xe tăng hạng nặng thay thế. Đến 6.1 anh em dừng lại nhé, và chúng ta sẽ bắt đầu chuyển sang giai đoạn mid game để chúng ta lựa chọn tiếp các đơn vị khác. Đấy, còn phe liên minh tự do thì anh em sẽ chọn lựu pháo để chúng ta làm cái con để chúng ta lấy hỏa lực lớn, và cái đơn vị của đảng trật tự thì chúng ta sẽ chơi bộ binh để chúng ta đi chiến dịch cho nó hợp lý. Nên nhớ tất cả mọi đơn vị mà mình khuyến cáo ở đây thì anh em chỉ dừng lại ở mức 6 sao, 1 sao vàng và 1 vạch như thế này thôi. Sau đó chúng ta sẽ chuyển sang cái giai đoạn mid game, và mình sẽ hẹn gặp lại anh em ở trong cái clip liên quan đến mid game thì mình chơi gì và xây dựng đội hình như thế nào. Ok rồi, có lẽ là clip của mình xin phép tạm dừng tại đây. Hẹn gặp lại anh em ở trong các video clip lần sau. Goodbye.